Rồi hướng dẫn lắp tắt mở đèn filter nha. Cái dây xanh này mình bắt vô mát sườn nha các anh. Còn hai cái dây này mình bắt vô hai cái dây của dắt công tắc đi lên. Cái dây màu hồng sục trắng là mình bắt vô cái chùm dắt 3 dây. Còn dây màu xám xám này là mình bắt vô cái chùm 2 dây ha. Đây, để ý kỹ chừng lộn nha. Rồi còn hai dắt to trên này thì một dắt mình gắn với cái dắt dây sườn đi lên. Còn một dắt mình gắn với đầu đèn. Rồi test lại cái nữa lắp vô ha. Cái công tắc mình sử dụng là công tắc tách sinh của H. Mình nhấn giữ công tắc là nó sẽ tắt mở đèn nha. Mở đèn. Mở công tắc bên kia chưa? Mở công tắc kia chưa? Nhấn đá cũng không được luôn nè. Bây giờ kiểm tra lại có lỏng dắt có thiếu mát á. Dây mát chưa ăn á, lắc lắc dây mát. Rồi ok. À, nhấn nhả là đá ha. À, đá còn nhấn giữ là tắt mở đèn ha. Pha cốt xiết cái mát lại cho chắc cứu tí nha. Rồi lấy dây rút rút lại nữa là xong. Rồi tắt máy đi, đóng rảnh luôn. Chiều 125.